tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Gaming. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một tựa game đó chính là Aura Fantasy của VNG. Game này thì mới phát hành ngày 28 tháng 2. Thì coi là một game mới các bạn. Được gần một tuần. Hôm nay chúng ta chơi thử game này. Vẫn đang tải các bạn. Rồi trong lúc mà chờ game Aura Fantasy Mobile tải thì mình sẽ nói một chút. Game này thì là một game lấy cảm hứng từ series anime manga Aurora Kingdom đó. Và qua đó thì trò chơi sẽ hướng đến một cái phong cách hết sức là Nhật Bản. Xem nào. Chính game này khá là ít thông tin luôn. Tất cả các giao diện, bản đồ, nhân vật, quái, kho, trang bị đều được vẽ tay một cách tỉ mỉ và handmade. Và đặc biệt nhân vật khi tung trưởng hay di chuyển trên các chuỗi bản đồ sẽ được phân chia theo kiểu Dugan, trông rất bắt mắt và vô cùng cute. Ôi sao lâu vậy? Tại mãi vẫn chưa xong. Và game này thì sẽ là game màn hình đứng nhé bạn. Màn hình đứng. Như vậy thì dung lượng của nó cũng khá nặng. Mình tải thì mình thấy gần 800 MB game này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ được vào được game rồi. Aura Fantasy. Rồi vào game thôi. Như vậy mất là 1 phút mới vào được game các bạn. Khá là lâu. Ok. Rồi chúng ta sẽ chơi thử xem như nào nhá. Là gì đấy? Thành chủ à? Tin nhắn nhiều vậy. Bây giờ đang là buổi đêm luôn. Rồi đây, nhân vật của chúng ta sẽ đi theo kiểu map này các bạn. Đó. Đây là thành này. Chiến boss này. Đánh boss rồi. Ở đây mình đã có 2 tướng này. Chúng ta sẽ nhận nhiệm vụ và đi đến rừng Đại Lần. Rồi, bên trong rừng Đại Lần. Cái gì đây? Hướng dẫn tìm kiếm các bạn. Tôi chẳng đọc đâu, tôi cứ chơi theo cảm hứng thôi. Cứ có hòm thì mình mở. Chìa khóa này. Rồi, vậy là xong. Rồi mình sẽ lắp được đồ là kiếm các bạn. Đây là hết rồi, chúng ta có đi được nữa đâu. Ô xong rồi gì nào? Khó vậy. Như vậy nó chia thành cái phần đấy là phần này mình vẫn chưa chơi xong các bạn, mình chưa hiểu lắm. Làm sao đi sang ô gạch này? Mở khóa à? Đúng rồi, chúng ta nhặt được cái chìa khóa. Đang đánh trong thành đấy, lại khai như vậy. Yeah. Rồi. Mình nhận được kéo giáp này. Không đủ tiền để tăng cấp không? Rồi. Hiểu thì mới khó chơi vậy. Cái này mình đi cả một trong góc này hết rồi mà, có đi nữa đâu. Khó nhỉ. Rồi, về thành chủ xem nó có cái gì không.
見せてあげましょう。 Tình báo này. やりました。 Nó còn đang đi đánh nhau ở đây. 陣地を守り抜きます。 Cái này nó báo à đây, chắc là cái này. Level 15 nữa được các bạn. Mình bây giờ mình có level 7. Chúng ta sẽ phải thành đến level 15. Bây giờ mình có level 7 thôi. Chưa đủ HP. Để cho nó đánh với con quái này, xem đồ mình nhận được gì không. Chẳng có gì cả. Đội có 2 người. Quá khó. Đây là cái nhà chính các bạn này, quán rượu. Có nhiều thú phức tạp lắm không? 経験解放せよ。 Rồi. やりました。 Cái này nó báo cái gì đấy? Cái này tôi vẫn là chưa biết chơi cái đoạn này không? Đoạn này chưa nhỉ? Dừng đi liền. Mình có đi được tiếp đâu. Không đi được. Đâu chơi kiểu gì? Còn đang đánh nhau ở đây. Tăng cấp. Đây nó ấn đây. Ở đây không ạ? Ấn vào đây. このタスクがお気に召さないのでしたら更新してみてはいかがですか？ Nhận nhiệm vụ này. このタスクがお気に召さないのでしたら更新してみてはいかがですか？ Rồi chúng ta làm cái này. Khởi hành là thợ săn. Có sao thua vậy? Đang bỏ qua, vui lòng đỡ. 力が必要でしたら。 Như vậy là chúng ta sẽ có 2 nhiệm vụ cùng lúc. じゃあ次の2人を不在しなさい。 Đây nó có 2 góc máy. 聖なる力に経験解放せよ。アドバーリア力を解 Bỏ 放 qua せよ。 được vậy. Hoàn thành. 罪を断ち切りなさい。 Chúng ta sẽ phải đấu cái màn này các bạn. 母さん。 罪を断ち切りなさい。これも力よ。 Thua. 続くように。 Thua mình vẫn thắng ạ. Tăng lên cấp rồi. 陣地を守り抜きます。 Bãi này rộng hơn bãi kia nhiều. Rồi tiếp tục nhiệm vụ. 団長様こんにちは。
団長様、こんにちは。今日もお元気そうですね。 Nhận nhiệm vụ đến. Khi đó nó còn đang đánh nhau ở đây. Nó bao cái gì nhỉ? À đây, nhận cái hòm này. Cái này nó vẫn báo không ạ? Dày quá. Bạn đừng lắp được cái gì. Rất là nhiều thứ hết. Nó lắp cái đồ của con kia à? Đồ con này lắp sang đồ con kia được cơ ạ. Nhưng mà mình đến rồi 15 mình mở được cơ, khó nhỉ. 陣地を守り抜きます。団長様、こんに。聖剣解放せよ。やりました。このタスクがお気に召さないのでしたら。団長様、こんに。新しい任務が追加されました。早速チェックしてみませんか。 Mình phải có 1500 cơ, chưa đủ để làm cái này. Chắc phải đánh nhau cái này đã. Không đủ để vào làm cái chơi mạo hiểm nào. Đây nó vẫn báo chưa level 10 không ạ? Ồ, chơi bao giờ level 15 đây. Khó thế. Điện lại khó rồi. Chưa đủ cái này ạ. Ok, đánh boss lại đi. Ít đồ quá. やりました。 Thắng rồi, lên level 10. Tăng ấy. Cố gắng được level 15 mới mở được tiếp. 新しい任務が追加されました。 Mình làm được cái này. 早速チェックしてみませんか。 Có nhiệm vụ này rồi. Dừng tĩnh lặng thôi. Xác nhận. Đã đánh nhau một con sói à? Đánh nhau với cho sói. Thế剣解放せよ。聖剣解放せよ。 Cầm đi. Đánh nhau với cái cây. Nó nháy là mình luyện đến trường nhé. 聖剣解放せよ。 Rồi. Mình xong nhiệm vụ rồi. 団長様、こんにちは。今日もお元気そうですね。 Rồi bây giờ 327 không đủ chơi cái này. Rồi. Hai đứa đi chung một đôi giày. Tức là cái mà trong quá trình mà mình không chơi thì nó vẫn đánh kiểu này hay là mình tướng của mình nó vẫn sẽ tăng cấp được.
Tôi đi đánh boss. Cố gắng được 15.000 mình sẽ chơi tiếp được mạo hiểm. Nhân vật để trả thăng cấp được. Rồi. Đây này. Rồi. Đồ ngon hơn, đồ ngon hơn. 新しい任務が追加されました。早速チェックしてみませんか。357 sao mà đánh được. Đấy, điểm kinh nghiệm vẫn tăng nhé. Cái này phù hợp chơi offline vẫn chơi được nhé. Mình level 11. Ôi trời ơi, lâu vậy. Khó nhỉ. Chiến một nơi cả. 新しい任務が追加されました。早速チェックしてみませんか。 Không đủ để chơi cái này các bạn. Tính giác nhiều thứ quá. Cái này mình không biết để làm gì. Nó nhiều tính năng lắm.陣地を守り抜きます。 Nói chung là game này mình nghĩ là đồ họa nó không nặng lắm. Chúng ta sẽ chơi kiểu tốn nhiều thời gian hơn. Bây giờ chưa mở thêm tướng mới nhỉ? Nhân vật được ít quá. Được có 2 tướng. Trời ơi, chơi bao giờ lên được. Cái này chơi tốn nhiều thời gian. このタスクがお気に召さないのでしたら更新してみてはいかがですか。 Thôi có lẽ mình sẽ dừng game này tại đây. Aurora Fantasy Mobile. Ok, xin chào và gặp lại trong các tựa game tiếp theo.